Nào ai biết ra sao một kiếp người, nhiều đắng cay trong tiếng cười, để xót xa trong cõi lòng chờ mong. Thế thôi, còn nhớ chút thế thai nhân tình đó. Hết cơn mưa mong trời sáng, ấm nụ cười bên trẻ thơ yêu thương. Yêu đuối em khóc bao tháng ngày bão giông, thương những chiếc lá buồn hắt hiu, đầu cành lao đao trong gió mưa. Là em yêu đuối, năm tháng sẽ xóa dần nỗi đau. Hạnh phúc em mãi tìm ở đâu, bao giờ thôi hết hoài mong. Nào ai biết ra sao một kiếp người, nhiều đắng cay trong tiếng cười, để xót xa trong cõi lòng chờ mong. Thế thôi, còn nhớ chút thế thai nhân tình đó. Hết cơn mưa mong trời sáng, ấm nụ cười bên trẻ thơ yêu thương. Chiếc lá buồn hắt hiu, đầu cành lao đao trong gió mưa. Là em yêu đuối, năm tháng sẽ xóa dần nỗi đau. Hạnh phúc em mãi tìm ở đâu, bao giờ thôi hết hoài mong. Việc thứ ba, cậu Phát tuy là em út nhưng là con trai nên vẫn là trưởng nam. Phải chứng tỏ mình là đàn ông, nắm quyền ông chủ trong nhà Thành Lợi, chứ không để cho vợ giật dây. Để thật sự cậu Phát trở thành chỗ dựa tin cậy của má và các chị, được không? Tôi hứa tôi sẽ trở thành ông chủ thật sự. Vô. Vô. Chị hỏi thiệt, cả má lẫn dư luận đều nói việc phục hồi Thành Lợi là do một tay con Ngọc. Các anh chị đều công nhận con nhỏ đó quá giỏi. Nhưng không lẽ em không đóng vai trò gì quyết định à? Đúng rồi. Có người độc mồm nói cậu bây giờ chỉ là bù nhìn, canh dưa cho vườn nhà con Ngọc. Bậy nè. Dì à, con rất buồn khi dì để cho vợ chồng Lộc Thọ hùng vốn vô cửa hàng của Ngọc. Thật sự Thành Lợi là của Ngọc chứ không phải là của dì, mà cũng không phải là của thằng Phát nữa. Dì đừng có giận khi mà con nói thẳng như vậy. Dì biết chứ, lúc nào dì cũng nói với các con của dì như vậy. Có điều bây giờ hai đứa Lộc Thọ đã hối hận chuyện cũ rồi, thành tâm xin lỗi, muốn được hòa giải. Còn dì cũng muốn cả nhà đoàn tụ, quây quần, hợp sức làm ăn với nhau. Đó là chuyện tình cảm. Còn chuyện kinh tế, con đâu có lạ gì hai đứa gái của dì đâu. Lại thêm hai ông chồng thủ đoạn không kém, họ sẽ phá nát công lao của Ngọc cho dì coi. Con tin dì đi, dì còn sống thì chuyện đó sẽ không khi nào xảy ra. Lúc trước khi khó khăn phức tạp nhất, má còn bảo vệ được con. Huống hồ bây giờ con đang ở thế mạnh so với tụi nó mà. Ông bà ta có câu của chồng công vợ, đó là truyền thống nịnh đầm của dân tộc mình. Nói vậy cho vợ vui thôi,
Chớ đàn ông vẫn là trụ cột, Phát vẫn là phát nổ. Chớ đời nào để cho vợ giật dây. Hèn quá phải không Phát? Thôi, để cô Phát phát biểu. Nói đi Phát. Nếu mà nói Ngọc không có công á, thì không đúng. Nhưng nói một tay cổ làm nên, như bà già đi đâu vẫn khen, là chuyện hơi quan đường. Có lý hay Dượng Ba? Không có Phát đứng chỉ đạo trong bóng tối, thì làm sao Ngọc dám quyết bất cứ việc gì. Đúng quá. Quay quá ha. Phát chỉ nịnh vợ thôi, chứ đâu có sợ, phải không Phát? Không sợ. Đúng quá. Đúng rồi. Anh em mình quyết không sợ vợ. Không sợ hả? Không, về nhà mới sợ. Ngay cái chuyện bữa nhậu này nè, nếu tôi không quyết định cho các chị hùn vốn làm ăn chung, thì làm sao ngồi cùng nhau ở đây? Ngọc không là cái đinh gì hết, chỉ là vợ là mẹ của con tôi thôi. Đúng là giọt máu đào hơn ao nước lã. Bây giờ chị mới tin chuyện thiên hạ đồn cậu bị con Ngọc dắt mũi là chuyện bịa đặt. Đúng là bị đặt. Sẽ còn bất ngờ nữa. Để tôi chứng minh cho các anh chị thấy ai thực sự là chủ của Thành Lợi. Sắp tới tôi sẽ thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Lợi, và việc kinh doanh vật liệu xây dựng chỉ là chuyện nhỏ. Cậu tính kinh doanh cái gì? Bí mật. Sắp tới Thành Lợi sẽ liên kết với các đại gia, quyết vươn lên tầm cỡ làm ăn xuyên lục địa. Nào 100%. Vô 100%. Chúc mừng sự nghiệp mở mang của nhà Thành Lợi đi các anh chị. Vô. Nhưng mà em phải nhờ tới sự bảo kê của anh đó. Sao, được không anh? Một người làm quan, cả họ được nhờ. Thì tôi với cậu cũng là anh em trong nhà cả mà. Ok. Nói thiệt má, con rất buồn chuyện này. Nhưng sự việc đã rồi, con đành chịu. Chuyện thiên hạ khó khăn, phức tạp đến đâu con đối phó được. Nhưng ở trong nhà con làm dâu, là bắt đầu từ thân phận con ở, rất khó cho con. Ngoài đời nó cứng rắn khôn ngoan bao nhiêu thì trong nhà chuyện tình cảm nó lại là đứa yếu lòng nhất, chịu thua thiệt bấy nhiêu. Lẽ ra dì phải hiểu điều đó chứ. Dì hiểu, nên mới thương nó, còn hơn con ruột đó chứ. Con cũng biết đó. Em cảm ơn chị Lệ đã lo cho em. Má, chuyện đã xong, coi như con tin má và dì má. Nếu có rắc rối gì về chuyện làm ăn với hai chị, con sẵn sàng chịu thiệt cũng được. Má cảm ơn con. Điều con lo nhất là anh Phát, như cái cây vừa qua cơn giông bão, chưa cứng cáp được nhiêu. Giờ nếu hai chị đều tốt đẹp, chân tình là tốt cho anh. Còn nếu tái diễn những trục trặc phức tạp như trước, con sợ không chừng anh sẽ trở lại chứng cũ. Con thấy nó bốc đồng một tấc lên tới trời, lại được mấy ông bà tân bốc, rồi kích động lòng tự ái của nó mà ngán. Tánh tình nó cũng bồng bột, còn mấy đứa kia cũng đùa vui thôi. Nhưng con lo cho thằng Phát là đúng. Với nó, chắc cả đời má không lúc nào hết thấp thỏm. Bà mệt hả? Đưa đây tôi. Thôi, khỏi ông nặng rồi, mang nữa gãy lưng. Chà, bà ngoại lo cho ông ngoại dữ ha. Nè xích lô. Tốt. Khoan, để tôi lên trước cái đã. Nè, kỳ này á bà lên thăm con Ngọc khi nó thành đạt rồi là sung sướng lắm đó nghe. Chứ 2 lần trước tôi lên á, trần ai khoai củ à. Nhưng sao lúc nó cực tôi lo ít, này nó khá tôi lại lo nhiều. Số nó vất vả quá. Dì an tâm đi, con Ngọc bây giờ vững lắm. Hồi đó nó bỏ con là đúng. Con lấy nó chắc chỉ làm quẩn chân nó thôi, rồi nó còn khá nữa. Không ai như con, rễ hụt còn thân hơn rễ thiệt nữa. Thôi dì đi đi. Nói với Ngọc là tuần sau con với Hồng sẽ lên thăm. Đâu đi ngay sáng. Dì đi nha.
Nhà hàng Phát con Ngọc ở đây phải không cô? Dạ phải. Thưa hai bác, Có vợ chồng Phát ở nhà không cô? dạ, anh chị đang có trong nhà. Mời hai bác vô trong mà. Vô bà. Ủa, ba má mới lên chơi. Đó, có thằng rể ngoan chưa? Chào ba má ngon lành dễ sợ. Kêu ông ngoại thì được, kêu ba nghe rất quớt à. Má con nó đâu? Dạ, gái ơi. Dạ. Lên nói chị Ngọc á, có ba má dưới quê lên chơi kìa. Thưa ông bà mới lên chơi. Ba má ngồi chơi. Bú ngoan, giỏi nội cưng ha. Con mắt thao láo, cái mũi hết hết. Thấy ghét chưa kìa. Chị Ngọc, có ông bà ngoại dưới quê lên chơi. Sao anh Phát không đưa lên đây luôn? Mắt coi ảnh kỳ không? Đó, con đang bú mà dứt tuột ra, chạy âm âm kia kìa. Thiệt mới sanh mà không kiên cử gì trơn hết trọi vậy. Che cho nó nè. Con chào má, chào chú. Mày á, vô duyên nhất hạn à. Thằng rể á, kêu tao bằng ba. Còn con cứ chú hoài. Phải kêu bằng dượng chứ. Chào chị Xui. Chị. Đó chị coi, nói hoài mà không chịu nghe. Mới sanh mà không biết kiên cử gì hết trơn à. Nè, bọc thằng cháu lại cho tôi, không nó bệnh giờ đó. Con gì mà mới lên để má chồng bán vốn rồi à. Nói cho vui vậy thôi, chứ tôi phải cảm ơn chị Xui nhiều lắm đó. Có phước mới sanh được đứa con gái như vậy. Nó cho tôi thằng cháu giống nội y chang à. Có phước là phước của chị chứ. Tôi bây giờ mất con mất cháu rồi. Thôi mà, con cháu là con cháu của hai má nội ngoại. Bên nào cũng thương cháu hết á. Để coi có giống bên ngoại không. Không giống gì hết trơn á. Giống nội thôi hà. Giống nội, ráng mà hưởng phước nội nghe con. Em à, ẵm con rồi đưa mọi người lên lầu tắm rửa vệ sinh đi. Má mới đi xe đò, đụng chạm bao nhiêu hơi người, bụi đường, vi khuẩn vi trùng tùm lum mà. Thôi tôi không dám đâu. Con xin lỗi má. Gái. Dạ. Bồng em lên trển đi. Dạ. Con mời má với Dượng lên trển nghỉ. Mình mẩy tao dơ lắm mà. Sợ lên trển á, dơ nhà cửa tụi bay. Tôi xin lỗi anh chị. Thằng Phát nó dại khờ, chỉ vì lo cho cháu tôi thôi. Cháu chị cũng là cháu tôi chứ bộ. Dạ. Cháu tôi còn nhỏ, nói nó dại khờ thì được. Chứ lớn đầu như mày mà còn khờ khạo là con cháu tao khổ nghe chưa? Dạ, để tôi dạy con tôi. Má, đưa đồ cho con mang lên. Có chút quà dưới quê. Dạ. Dạ cứ để đó chút nữa gái đem vô. Sao con thua lỗ vậy? Không phải chính má đã dạy con phải giữ cho thằng nhỏ từng chút hay sao? Trời ơi, giữ tình cảm quan trọng hơn là giữ mấy con vi trùng đó. Làm cha, làm chồng, làm con phức tạp. Dí dầu cậu giận mở hờn, con theo cùng cậu gái đờn cậu nghe. Nó ngủ chưa? Giờ nó ngủ rồi, nó ngoan lắm. Cho nó vô nôi đi. Thấy má Phước tối ngày chạy lên chạy xuống lo cho Phước, mệt quá gì không dám sinh con đâu. Ngủ ngoan nha. Tôi nói cho anh biết nha, đây là lần cuối cùng. Anh khi ai thì khi, coi thường ai thì coi, nhưng xúc phạm tới ba má tôi là không được đâu. Em nhớ không, anh vừa mới ở tiệm lên, sờ vô con, em đã là anh sao không? Sự giữ gìn vệ sinh đó chính má và em đặt ra còn gì. Giữ gìn khác, hỗn láo khác. Tôi nói vậy anh tự hiểu. Được tiền, được con, tha hồ được nước. Để rồi coi. Đỏ gì đâu, tôi thấy bà nội. Hàng đủ rồi, chị ghi hóa đơn cho khách đi. Anh cứ giao hàng đi.
Cách họ kiểm tra rồi ký nhận bao nhiêu. Việc thanh toán để tôi làm việc trực tiếp với họ. Nếu họ thắc mắc giá cả thì sao? Họ cứ việc điện thoại hỏi tôi. Anh chỉ là người phụ việc, bận tâm làm gì? Theo hợp đồng, tôi không chỉ là người giao hàng, mà là người đại diện cho cửa hàng giao dịch với các mối khách và nắm bắt thị trường, tiêu thụ hàng. Quá ra con Ngọc gài anh để theo dõi tụi tôi có ăn bớt không chứ gì. Quyền của anh to quá ha. Nè, tôi nói cho anh biết, tụi tôi biết buôn bán từ khi cô chủ của anh còn ở chuồng chăn bò dưới quê kìa. Anh về nói với con Ngọc, tụi tôi biết cách khai thác tiền của tụi tôi có lợi nhất, không ăn chặn ăn bớt của ai đâu. Tôi không chấp nhận những lời xúc phạm của các chị. Nhưng đây là nguyên tắc làm ăn từ hồi nào đến giờ. Nếu các chị không chịu, tôi cho bốc hàng xuống, về cái hàng khác mà lấy. Anh mở cửa ra lấy hàng xuống đi, tôi định bù tiền công cho anh. Dạ. Bỏ thì bỏ, tao đâu có ngán. Hàng này có móc đâu mà sợ. Thôi bà, nhịn một chút đi. Thôi khỏi, cứ để đi. Ủa sao kỳ vậy? Bắt bỏ xuống giờ bắt bỏ lên nữa hả? Mời anh vô nhà nói chuyện. Chị tôi quen buôn bán kiểu bà già hồi trước, không quen kiểu con Ngọc bây giờ. Anh Tám thông cảm nha. Nè, anh đưa cho khách đi. Cái kiểu này á là mình làm thuê cho con Ngọc, chứ làm chủ cái nỗi gì. Rút vốn ra, nghỉ cho khỏe. Cái bà này Bày đặt. Thật ra là hai cách bán hàng cũng như nhau thôi. Cách của tụi tôi á, là người nào biết việc của người đó, còn của con Ngọc á, là phải biết việc của nhau. Nhưng rốt cuộc nó vẫn là một vòng quay của đồng tiền thôi. Chị vô nói với bà chị đi. Tôi đi guốc trong bụng bả cái vụ bả góp vốn vô cửa hàng ở đây rồi. Có điều muốn qua mặt ai thì qua, chứ đừng qua mặt thằng Tám này nha. Mình về. Ngoài tiền công cu ly, không biết con Ngọc trả thêm tiền thưởng bao nhiêu một tháng mà nó trung thành dữ vậy. Thôi, chuyện nhỏ, chấp nhất làm gì. Phải rồi, tôi chấp á. Tại tôi không khéo mồm khéo miệng như gì. Nói chung mình cũng phải rút kinh nghiệm. Con Ngọc nó khôn ngoan từng trải thật sự, chứ không phải chi mới ra ràng đâu mà mình dễ qua mặt nó. Trước hết á, là mình phải tạo cho nó sự tin cậy, để em với chị mỗi người chiếm riêng một cửa tiệm rồi hãy tính. Trời ơi, tại sao chị không nói với em? Nói với vợ em làm cái gì? Cứ nói thẳng vô mặt cha Tám. Em là chủ, em có thể đuổi trả bất cứ lúc nào. Chị cũng phải tế nhị. Em thừa biết thằng Tám vốn thân thiết với vợ em từ lâu. Thân cái gì mà thân, cạch chớn là đuổi thẳng luôn. Lần sau tái diễn, chị nói không được cứ gọi điện thoại cho em. Không có 8 thì có 9, 10, 11, 12. Thiếu giống chị. Thôi ha. Giận ai mà la lối sùm vậy? Chắc không phải em Ngọc chứ. Ngu gì mà giận vợ. Nó mà cấm giận thì phiền đó ông bạn. Ngọc ơi Ngọc, có khách. Dạ. Tôi đã trao đổi với cổ rồi. Nhưng mà tôi nói trước nha, phần thuyết phục chính vẫn là ở hai vị đó. Để tránh cô ấy nghi tôi dễ dãi hoặc làm nội ứng cho hai vị. Yên tâm đi, tôi là vua thuyết khách mà. Chào các anh chị. Trời nè, xanh xong trung đẹp hẳn ra. Chị ghen với em đó nghe. Đây là anh Dũng, giám đốc công ty Trường Tân. Anh đã nói với em á. Chào bà chủ. Em có nghe anh Phát nói về thiện chí của anh với chị Liễu. Chúng tôi thấy anh chị làm ăn đáng tin cậy, có thể kết giao lâu dài, nên mới gợi ý chuyện liên minh. Chứ hiện tại thì tập đoàn của chúng tôi đã mở rộng khắp cả nước rồi. Đúng vậy đó. Chính chị ca ngợi tài thao lược, tay không dựng nên cơ đồ của Ngọc với anh Dũng đó. Anh mê vợ chồng của em lắm. Thị trường địa ốc bây giờ có dấu hiệu đóng băng rồi, nên chị với ông xã nhất trí hợp tác với Trường Tân. Theo tôi, Ngọc và Phát nên hòa nhập cho vui. Chuyện làm ăn đâu phải là trò đùa, mà rủ rê tụ tập nhau cho vui được. Kìa em, đâu phải chuyện vui, mà là chuyện làm ăn lớn, kiếm được nhiều tiền. Về việc này vợ chồng tôi đã bàn với nhau. Gia nhập thị trường xuất nhập khẩu phải có vốn lưu động lớn, mà sức chúng tôi chỉ có hạn. Em nè, đừng khiêm tốn. Anh đừng có sĩ diện, việc này phải tính kỹ mới được. Tính cái gì mà tính? Một đợi người ta ăn xong mới nhào vô hốt vỏ hả? Đúng rồi, phải chớp lấy cơ hội thôi. Cũng giống như vợ chồng tôi vậy đó. Nhờ đúng dịp cơn sốt đất đai nhà cửa nhào vô, nên mới hốt được một mớ khẩm đó. Nhưng bây giờ giá cả bất động sản đã chững lại, không ai mua bán nữa.
chị giải quyết mớ đất đai nhà cửa đó ra sao? Đó chỉ là mớ tài sản chết. Không kể nhiều người vay nợ ngân hàng để mua vô nữa. Thận trọng như em thì chẳng bao giờ mất, mà cũng không khi nào được lớn. Em không tham, chỉ cần đủ ăn vợ chồng hạnh phúc là được. Chắc chắn là ông Phát sẽ hạnh phúc nhất đời rồi, vì có bà vợ quá giỏi. Giỏi vừa thôi thì tôi hạnh phúc hơn. Người ta mong vợ giỏi không được, mà ông lại được voi đòi tiên. Cứ như mù vợ tôi á, cô lần hết sức, tôi bảo sao cứ gật đầu răm rắp à. Vậy là ông ngon hơn tôi đó. Để tôi trao đổi với má chồng tôi đã. Bà ấy nhiều kinh nghiệm, hơn nữa vốn liếng. Về vốn á, chị khỏi lo. Chia nhỏ lực lượng ra, có thể lập một lúc mấy công ty trách nhiệm hữu hạn. Thành Ngọc nè, Thành Phát nè, Thành Lộc, Thành Thọ, thậm chí cả Thành Phước nữa. Con chị đó, tập cho nó là ông chủ nhỏ luôn. Tôi sẽ hướng dẫn cho chị từng đường đi nước bước để kiếm vốn. Ở đâu ra mà dễ dàng vậy? Ở ngân hàng chứ đâu ra. Tao thấy con Ngọc á, giống như cô Tấm mà trèo cây cao vậy. Đứng ở dưới đất nhìn lên thì tưởng thấp, nhưng càng trèo lên chót vót á thì cũng đụng không tới buồng cao. Trong khi ở dưới đất cả bầy dì ghẻ và con cám đang cầm dao canh chừng chặt gốc. Thôi đi chú ơi, thời nay thạch xanh thì ít mà lý thông thì nhiều. Nhưng mà con thấy con Ngọc là đứa bản lãnh. Mọi đường đi nước bước ở thương trường nó nhạy như điện á. Nhưng bất cứ ai đánh trúng tình cảm của nó là nó quỵ liền. Con lo lắm. Theo con á, chú nên ở trên này một thời gian, có gì đỡ đần cho nó. Không được. Tao chưa bao giờ quản lý tài sản lớn như nó. Luật pháp, luật giang hồ, những điều đối nhân xử thế, đạo lý tình cảm mình còn tham gia nói góp được. Nhưng cái chuyện thương trường, dù tử tế hay cạnh tranh lừa lọc nhau, mình khôn mấy cũng không bằng tụi nó. Cũng như chim sẻ lạc rừng thôi. Ở đây riết á, thấy đời phức tạp bề bộn mà buồn. Chỉ muốn về quê nằm võng, ngắm trăng, ca mấy câu giọng cổ. Thành thời thơ túi rượu bầu, không thấy chuyện sầu thế gian. Về ha. Chị về nghe. Đại Lanh, anh nghe em nói đã. cô còn muốn cái gì nữa? Làm nhục tôi vậy chưa đủ sao? Anh bình tĩnh, nghe em nói, rồi muốn giận luôn một lèo, em cũng không dám trách. Nói gì thì nói đi. Trước hết, em xin lỗi anh chuyện với má hôm trước. Chuyện đó tôi quên rồi. Nhưng mà bị cô lớn ác nhiều quá. Quen rồi, cô đừng có bận tâm nữa. Nhưng cô phải biết, con trùng đạp riết nó cũng quằn. Nhưng em là con trùng, chứ đâu phải anh. Cô hả? Sư tử Hà Đông phải gọi bằng bà nội. Vừa phải thôi ông. Lúc nào người ta chẳng thương mình, dịu dàng với mình. Chỉ đôi khi vì mang phản ứng tự ái của thời bị khinh rẻ nên mới nóng nảy như vậy thôi. Tôi đã nói quên chuyện đó rồi mà. Nhưng cái chuyện tách vốn ra lập công ty trách nhiệm hữu hạn, tôi đã nói trước rồi. Vậy mà lúc tiếp tụi nó, cô vẫn giở trò câu giờ, không nghe lời tôi, làm tôi quay độ. Rồi tụi nó sẽ đi rêu rao khắp nơi là tôi bị vợ xỏ mũi. Dắt đâu thì đi đó, nói gì cũng phải nghe. Có hai vấn đề buộc em phải thận trọng. Lúc nghe anh nói lần đầu em chưa biết gì về công ty Trường Tân. Sau đó em hỏi han tìm hiểu, biết đó là một công ty đứng đầu các doanh nghiệp xuất nhập khẩu. Em loại bỏ đi việc vốn ban đầu của Dũng là nhờ đánh bạc buôn lậu. Nhưng cái chính là tư cách con người anh ta, em không tin được. Giống tôi chứ gì. Anh ta quá đáng và mua mẹo hơn anh nhiều. Mà anh lúc này cũng đàng hoàng rồi con gì. Đừng nịnh nghe. Chồng mình nịnh, chứ nịnh ai đâu mà sợ. Em nói nghe, mấy công ty doanh nghiệp liên kết với Trường Tân sau một hai phi vụ đều muốn cao chạy xa bay, vì họ nhận ra rằng lãi suất cao đó là nhờ buôn lậu với trốn thuế. Ai mà không biết, chẳng thằng nào đi buôn mà không tìm cách trốn thuế cả. Nghệ thuật ở chỗ là biết cách hợp thức hóa chuyện đó. Nhưng cây kim trong bọc thế nào cũng có ngày lòi ra.
Anh có nhận ra rằng chơi với Trường Tân chính là trò đánh bạc, mạo hiểm với cơ quan pháp luật, được ăn cả, ngã vô tù không? Vậy là cô từ chối khéo. Em nói vậy tự anh hiểu. Buôn bán không liều thì không thể nào giàu. Nếu cô không dám liều thì cô có lý theo kiểu lùm bạc cát, ăn chắc mặt bền. Đừng có ngoan cố nữa. Em tin chắc rằng em say mê kiếm tiền còn hơn cả anh nữa kìa. Chỉ 1 giờ, đồng tiền không sinh lời lẽ muốn nóng ruột lên rồi. Nhưng đừng bao giờ tham vọng quá. Làm ăn phải biết giữ gìn, an toàn trong pháp luật. Nghe em đi. Sao? Thắng hay thua? Thắng. Tính cả tiền lời, chia theo cổ phần, cũng ngang ngửa thu nhập với tiệm Mai. Vậy mà ngày nào mà em cũng hầm hầm như là bị cướp cơm vậy. Anh mà cũng nói như vậy hả? Vấn đề không phải là tiền thu bao nhiêu. Mình là bà lớn, là người nhà thành lợi, nay lại phải làm thuê cho con ở đợ trong cái tiệm mang tên ba má mình. Tức không chịu nổi. Không có cuộc cách mạng nào chiều nay phát động mà sáng mai thành công cả. Nè, em thử nghĩ coi, con Ngọc mất bao nhiêu thời gian để phục binh? Mấy năm hả? Chịu nuốt bao nhiêu nhục nhã? 2 năm ở bệnh viện lấy lòng bà già. Nó chẳng thương yêu gì thằng Phát đâu, nhưng vẫn lấy để thành dâu trong nhà, hiển nhiên trở thành bà chủ. Tức là anh khuyên em phải nhẫn nhục đội con Ngọc lên đầu hả? Đừng hòng nghe. Anh biết chỗ yếu nhất của nó rồi. Nghe anh đi. Em và dì Thọ, chị em phải bảo nhau nhún nhường nó tới đâu tới. Phải đội nó lên đầu thì cũng đội. Em không đội, anh sẽ đội. Không sao hết. Đến lúc nào có thể lật nhào được nó, anh sẽ nói. Tin anh đi.